Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao mình sống rất hiền lành mà vẫn luôn gặp khổ đau? Vì sao người bạn thương lại rời đi? Vì sao ta càng cố nắm giữ thì cuộc đời lại càng buông tay? Đức Phật đã dạy trong Kinh Pháp Cú, Phẩm Song Yếu: ý dẫn đầu các pháp, ý làm chủ, ý tạo tác. Nếu ta nói hay hành động với tâm ô nhiễm thì khổ não sẽ theo sau, như bánh xe lăn theo chân bò. Nếu ta nói hay hành động với tâm thanh tịnh thì an lạc sẽ theo sau, như bóng không rời hình. Mọi điều ta đang trải qua hôm nay, dù là vui hay khổ, đều không do ai khác, mà là do tâm mình đã từng khởi niệm và gieo nhân. Vì tâm là gốc. Tâm hiền thì nghiệp hóa lành. Tâm động thì đời sẽ nổi gió. Nếu tâm yên thì cả vũ trụ cũng lặng. Có người nghèo mà lòng vẫn hạnh phúc, còn có người giàu nhưng đêm nào cũng trằn trọc. Vậy khác nhau ở chỗ nào? Một người biết nhìn vào bên trong, còn người kia chỉ mãi nhìn ra bên ngoài. Phật dạy không có ngọn lửa nào thiêu đốt bằng ngọn lửa tham dục. Không có dòng sông nào sâu bằng tâm ý con người. Tâm ta như biển lớn, chứa đủ sóng gió và tĩnh lặng. Khi ta để tham, sân, si làm chủ, biển tâm ta trở nên đục ngầu. Khi tâm ta thắp lên trí tuệ và từ bi, thì biển tâm liền trong sáng như ngọc. Một ý nghĩ khởi lên như một hạt giống được gieo xuống. Nếu ý nghĩ đó là sân hận thì ta sẽ gặt được khổ đau. Còn nếu ý nghĩ đó là thương yêu thì ta sẽ gặt được sự an lành. Phật từng dạy, người oán ta, ta lại oán người, oán ấy chẳng khi nào dứt. Chỉ có từ bi và tha thứ, oán thù mới thật sự tan biến. Càng tu, người trí càng lặng. Không phải vì họ không biết nói, mà vì họ hiểu rằng mọi lời nói, mọi hành động đều gieo một hạt nhân cho tương lai. Một lần, có người hỏi Đức Phật, thế nào là người biết tu? Đức Phật mỉm cười rồi nói, người biết tu là người biết dừng lại trước khi nổi giận. Nghe tưởng nhỏ, nhưng chính khoảnh khắc dừng lại ấy là ranh giới giữa nghiệp cũ và nghiệp mới, giữa sân hận và từ bi, giữa khổ đau và giải thoát. Bởi vì mỗi khi ta nổi giận, chính ta là người đầu tiên bị thiêu đốt. Ngọn lửa sân không đốt được ai khác, nhưng nó sẽ thiêu rụi sự bình an trong lòng mình. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật đã dạy, trong tất cả các pháp, tâm là tối thượng. Tâm là thuần khiết, nên lời nói và hành động sẽ thuần khiết. Còn tâm ô nhiễm thì đời sống sẽ đen tối và ô nhiễm. Hiểu được điều ấy, ta mới thấy chuyển nghiệp không phải là việc lớn lao. Chỉ cần bắt đầu từ một niệm thiện trong tâm. Khi bị xúc phạm, nếu ta im lặng, mỉm cười, là ta đã vừa gieo một nhân lành. Nếu ta cố đáp trả, là ta đã gieo thêm nghiệp mới. Phật dạy, chiến thắng ngàn quân địch không bằng chiến thắng chính mình. Tự thắng chính mình mới là chiến công oanh liệt nhất. Và trong mỗi hơi thở, ta có thể bắt đầu thắng chính mình bằng cách nhìn sâu vào tâm, nhận ra điều gì đang khởi lên và chọn cách buông xuống. Ngày hôm nay, trước khi nói một lời gì, trước khi phản ứng với ai, một điều gì đó, hãy dừng lại chỉ một nhịp thôi. Hít vào là biết mình đang hít vào, thở ra biết mình đang sống. Giây phút ấy, tâm liền có mặt và bình an liền có mặt. Phật đã dạy, không ai cứu được ta ngoài chính ta. Không ai có thể, và cũng không ai được phép. Chính ta phải bước đi trên con đường giác ngộ. Khi hiểu được điều này, ta không còn cầu xin ai ban phước, vì phước lành nằm ngay trong từng niệm thiện của chính ta. Một ý nghĩ thiện, một lời nói lành, một việc làm từ tâm đều là ánh sáng soi rọi vào chính nghiệp mình. Bởi lẽ tâm tịnh thì cõi Phật tịnh, tâm an thì vạn sự an,
Tâm lành thì nghiệp hóa lành. Chỉ cần mỗi ngày ta sống tỉnh thức, thấy rõ từng khởi niệm và chọn điều thiện để gieo, thì cuộc đời, dù sóng gió, vẫn sẽ êm như mặt nước hồ thu. Nếu bạn đang cố thoát khổ, xin đừng oán trời trách người. Hãy quay về nhìn trong tâm, nơi có đủ nguyên nhân và cũng đủ phép màu để chữa lành ý. Mỗi lần bạn buông bỏ được một niệm sân là một lần nghiệp xưa được hóa giải. Mỗi khi bạn mở lòng thương ai đó là một lần phước mới được sinh ra. Cuộc đời vốn không bên ai, chỉ thuận theo tâm người ấy đang hướng về đâu. Nếu bạn cảm nhận được điều này, hãy để lại một lời nhắn thiện tâm ngay bên dưới phần bình luận, như một lời nhắc nhở rằng hôm nay ta đã gieo được nhân lành. Mọi khổ đau đều bắt đầu và cũng kết thúc. Hãy chia sẻ phước duyên này đến nhiều người.